còn vận động viên thì... nhá. Thưa toàn thể quý vị đại biểu, hòa trong không khí thi đua lập thành tích chào. Только сел потратить.
có người thắng, có người chưa đạt thành tích cao. Nhưng tựa chung lại, tôi khẳng định rằng chúng ta đều là những người chiến thắng. Chiến thắng trong niềm đam mê, chiến thắng trong sự quyết tâm, chiến thắng của sự đoàn. Thank you.